So, hello, welcome everyone to this week's Gym Street live webinar for our Vietnamese community. Và xin chào mừng tất cả các anh chị của chúng ta đã có mặt trong buổi họp trực tuyến của Gym Street cho cộng đồng người Việt Nam ạ. Now, as usual, I want to start by saying thank you for making this a priority. Thank you for taking the time tonight to join our live webinar. Và lời đầu tiên tôi muốn gửi đến một lời cảm ơn hết sức là chân thành cho tất cả các anh chị mình đã dành thời gian buổi tối thứ Sáu để tham gia buổi họp trực tuyến của mình ạ. And yeah, please also take the time to forward the webinar link to anyone whom you might know that would also be interested in joining us. So we still have about 1 hour left. If you know anyone that would spontaneously like to join in as well, just share the link with your contacts right now. Và buổi họp của chúng ta ngày hôm nay sẽ kéo dài trong vòng 1 tiếng đồng hồ, cho nên là các anh chị mình còn có bạn bè hoặc là các đối tác mà mình muốn chia sẻ thông tin về Gym Street thì mình hãy nhanh tay gửi đường link của buổi họp của chúng ta đến cho bạn bè và đối tác của mình ạ. All right, to begin with, what we're going to do, I will do a very quick update tutorial with you guys about the Filecoin rewards that you can earn from our dual miners. Và để mà mở đầu cho buổi họp ngày hôm nay thì tôi xin giới thiệu một vài bước hướng dẫn để chúng ta có thể claim, có thể yêu cầu đồng Filecoin được ạ. So those of you who are already members of Gym Street, you're already virtual land owners, and most likely you also have some dual miners activated. You will earn both Gymnet and Filecoin as rewards. Và hiện giờ đối với các anh chị mình đã là thành viên của Gym Street rồi, và hiện giờ các anh chị mình đang là chủ sở hữu các bất động sản cũng như là các máy đào của Gym Street và đồng Filecoin, thì hiện tại các anh chị mình đã có thể claim và yêu cầu được cái đồng Filecoin và đồng Gym Street ạ. As you know, within the finance minor rewards section, you will find your Gymnet available and utility balance, and next to that there's your Filecoin balance. Và nếu các anh chị mình có cái đang mở cái trang web Gym Street của mình thì mình có thể vào phần Finance Minor Reward, tức là phần thưởng của máy đào. Ở trong tất cả các balance, các ví của mình thì mình hãy bấm vào cái chữ ví balance, cái mức cân bằng balance của Filecoin của mình. And other than the Gymnet token rewards that can be claimed anytime, your Filecoin rewards are distributed to you once per week. That you can see here. The next distribution period is right here in 3 days. Và khác với đồng Gymnet thì mình có thể claim ở bất cứ thời điểm nào, thì đồng Filecoin mình chỉ có thể claim là yêu cầu để rút ra trong mỗi tuần một lần thôi, và cái lần tiếp theo là sẽ trong vòng 3 ngày ạ. And yeah, you can also see the next distribution amount in the dollar value. Và mình sẽ nhìn thấy là cái số tiền mà mình sẽ nhận được trong cái thời điểm rút sắp tới ở cái vị trị giá là đô la, giống như trên màn hình nó đang là 0,09 đô la. Right? And just as a reminder that within the first 8 months, the rewards will be rather low because this is our accumulation phase. And when that's done, we're going to start the actual Filecoin mining, where the rewards, as you can see here, are going to rapidly increase. Và các anh chị mình đừng thấy số 0,09 đô la nó thấp thì mình nghĩ là cái này nó không có giá trị gì, bởi vì trong vòng 8 tháng đầu tiên thì đây là cái thời điểm mà mình tích lũy, cho nên là cái phần Filecoin mà mình nhận được nó chỉ trong vòng 2% thôi. Nhưng mà từ tháng 9 đổ đi thì các anh chị có thể thấy là cái phần trăm đào được cái đồng Filecoin nó tăng lên rất là nhanh, 42%, và sau đó sẽ là 348%. Now, when the distribution period is done, your Filecoin rewards will become available for you to claim. And when you do that, they're going to be sent to your internal wallet. Và khi mà cái nút claim, cái nút yêu cầu đó nó hiện màu xanh, các anh chị mình claim được rồi, thì những cái đồng Filecoin đó nó sẽ lập tức được bỏ vào cái ví nội bộ của mình ạ. So when that's the case, you will find them right here within the finance section again, my wallet.
Và khi mà mình bấm vào chữ My Wallet là ví của tôi. Now, here's the thing. As you can see right now, we have BNB, Gymnet, and so on within my wallet. So for example, the Gymnet rewards, as you claim them, they will end up right here on the smart chain network. Và khi mà các anh chị mình bấm vào cái chữ My Wallet ví của tôi, cái phần tài sản mình đang hiện thấy trên màn hình ví của anh Timo thì có đồng BNB, đồng Gymnet và các đồng khác. Thì sau này cái đồng Gymnet á, nó sẽ có trong cái chữ Smart Chain ở phía đầu của cái khung chat, khung website. Now, to access your Filecoin rewards, first of all, you have to change the network from Smart Chain over here to Filecoin chain. Ừ. Và khi mà mình muốn nhìn thấy được cái đồng Filecoin của mình thì mình phải bấm cái chữ Smart Chain đó và đổi thành Filecoin Chain, là cái tích lũy của đồng Filecoin. So, and when you do that, you can see right here, this is where your Filecoin rewards will be credited to your wallet when you claim them from the miner rewards. Ừ. Và khi mà mình nhấn vào cái chữ Filecoin đó thì mình sẽ thấy trị số, giá trị đồng Filecoin mà mình hiện đang có. Hiện giờ thì nó là bằng không bởi vì anh Timo anh chưa claim. Now, here's one more thing I want to point out. Let's go back to Smart Chain. Look, right here, you see your internal wallet address, which is the Smart Chain address that's shown here. Và anh Timo anh đang tô màu cái địa chỉ ví nội bộ của đồng của cái website của anh ạ. And you can check it out anytime. If you click on more here to the right of your My Wallet section, you can view your wallet in the on BSC Scan Account Explorer. Và ở phía bên phải song song với nó có cái chữ là view, là nhìn cái ví của mình trên cái trang web BSC Scan. Chúng ta sẽ thấy rõ được là cái phần tài sản của mình. And yeah, when we compare, so that's your internal wallet Smart Chain address, but as you can see, it can be viewed anytime also on the blockchain. So it's a regular blockchain wallet, but it's integrated into your dashboard. Và cái ví nội bộ của mình thì nó hoàn toàn có hiệu lực, có thể sử dụng được trên cái trang web của blockchain, trên trang web của bscscan.com, cho nên là mình có thể thấy được cái sự minh bạch cũng giống như là cái tính khả dụng của đồng Gymnet và đồng Filecoin trong cái ví nội bộ của mình ạ. Now, when we change from Smart Chain over to Filecoin chain, you will see that the address also changes to your Filecoin address. Và khi mà chúng ta đổi cái phần view, phần nhìn sang đồng Filecoin thì lập tức cái địa chỉ ví điện tử của mình nó cũng sẽ thay đổi theo cái ví của đồng Filecoin. However, it's of course still within the same wallet, only that we're now using a different network, right? So we switch from Smart Chain to Filecoin. Và nó vẫn là ở trong cái ví điện tử của mình, nó chỉ là đang sử dụng một cái mạng khác thôi. Let me quickly copy paste another email address here. Okay. And you can also check out your Filecoin address on the blockchain by going to more, but this time it's going to send you to philfox.info. Và khi mà chúng ta sử dụng đồng Filecoin và đồng Filecoin này nó sẽ được liên kết với trang ví điện tử là filefox.info. Right here. Filefox.info đó, mọi người thấy rõ. And yeah, what's interesting to point out on philfox.info is the fact that it shows you both addresses, as Filecoin is actually sitting upon the Smart Chain network. So you have your Smart Chain address here, as well as the Filecoin address. So they're both in the same wallet. Và khi mà các anh chị vào cái thông tin của trang filefox.info thì các anh chị sẽ thấy ở phía trên cái chữ address là cái chữ địa chỉ, là địa chỉ của đồng ví Filecoin, nhưng mà ở phía dưới cái địa chỉ là ETH address sẽ là cái ví của những cái đồng Smart Chain của mình ạ. Now, here's the thing. I will now show you for MetaMask, which is the most widely used wallet within our community, how you can
set up the Filecoin network and how you can send your Filecoin rewards from your internal wallet to your personal MetaMask wallet. Các anh chị mình đã biết về cái ví MetaMask đúng không ạ? Thì đây là một cái ví mà được sử dụng thông dụng nhất trong cái cộng đồng của chúng ta. Và bây giờ anh Timo sẽ hướng dẫn cho mọi người cách để mà có thể kết nối cái ví của mình, cái ví nội bộ của mình tới cái ví MetaMask. So as you can see, I have MetaMask installed here as a browser extension. And right now it's set to Binance Smart Chain as the network. Và cái hình con cáo màu cam ở phía trên là cái góc mà anh Timo đã cài đặt cái cái web MetaMask rồi ạ. Và hiện giờ nó đang là ở cái ví Binance Smart Chain. So the first thing that you need to do if you want to send your Filecoin from your internal wallet to your personal wallet, you need to set up MetaMask for Filecoin chain as well. Và để mà chúng ta có thể gửi đồng Filecoin trong cái ví nội bộ của mình trên Street thì mình cần phải set up, mình cần phải cài đặt cái MetaMask, cái tài khoản MetaMask vào trong cái hệ thống của mình luôn. And this can be very easily done as our developers have made it as easily as possible for you, and it's available by the click of a button right here. Và nó rất là đơn giản thôi, mình chỉ cần bấm vào cái nút màu xanh ở phía bên phải màn hình chữ Add to Wallet, có nghĩa là thêm vào ví. So in order to set up the Filecoin chain in your MetaMask wallet, all you need to do is log into your Street dashboard in the same browser where you also have your MetaMask extension installed. Go to your wallet, to your internal wallet right here, and click the Add to Wallet button when you're in the Filecoin chain. Và nhiệm vụ của chúng ta chỉ cần là chúng ta hãy đăng nhập cái tài khoản Street của chúng ta cùng với cái trang web mà chúng ta đang sử dụng để mà đăng nhập vào cái đồng cái mạng MetaMask, và sau đó là chúng ta chỉ cần bấm cái nút Add to Wallet, tức là thêm vào ví. So let's go ahead and do that. I click that Add to Wallet button and it opens MetaMask right here. And as you can see, all the necessary information to add the Filecoin network to MetaMask is already filled in for you. Otherwise, you would have to do it manually, but we have prepared it so that you only need to click this button right here. Và các anh chị trong team kỹ thuật của Street đã làm hết tất cả các bước rồi. Chúng ta chỉ cần bấm vào chữ Add to Wallet là nó sẽ lập tức có những cái thông tin của đồng Filecoin trong cái ví nội bộ của Street của chúng ta lên thẳng trên MetaMask. Nhiệm vụ của chúng ta chỉ có nhiệm vụ là chấp thuận, là approve. Yeah, you just need to click approve and that's it. Khi mà mình bấm chữ approve, chấp thuận, thì nó sẽ hiện lên cái màn hình đó. And yeah, when you do this step, you can either cancel, then you will stay in the Smart Chain network, or you can immediately switch to the Filecoin network when you are setting it up in MetaMask. Và khi mà mình bấm chữ chấp thuận thì mình sẽ có hai cái lựa chọn, hoặc là mình vẫn ở lại với cái Binance Smart Chain là mình sẽ bấm chữ cancel, hoặc là mình sẽ đi tiếp tới cái đồng Filecoin Mainnet thì mình chỉ cần bấm cái chữ switch network và đổi cái mạng. So let's do that. And now, first of all, you will see that the button to add to the Filecoin to the wallet disappeared. Và các anh chị mình có thấy không, là cái nút mà bấm mà thêm vào ví ấy, nó đã biến mất rồi. And this is because our system automatically detects if your wallet that you have installed here in the same browser or is already set up for Filecoin, and if that is the case, the button will disappear. On the other hand, when the system detects that the Filecoin network is not yet set up in your wallet, then the button will show up. Và điều đó có nghĩa là nếu như chúng ta không nhìn thấy cái nút bấm Add to Wallet, tức là cái nút thêm vào cái ví nữa, thì có nghĩa là cái mạng của chúng ta đang sử dụng, chúng ta đã cài đặt cái mạng của cái ví của đồng Filecoin vào trong cái MetaMask rồi.
And now let's have a look at MetaMask again. Now, as you can see, we're now in the Filecoin network, which you can select up here. Và khi mà mình bấm vào cái biểu tượng của cái MetaMask thì mình sẽ thấy là nó xuất hiện cái đồng Filecoin rồi. And you can easily switch back to Smart Chain just by clicking on that network select button up here in MetaMask and select Smart Chain again. Và chúng rất là dễ dàng để chúng ta có thể chuyển lại thành cái ví Binance. Mình chỉ cần bấm vào cái nút bên trái ở phía trên là mình có thể đổi được hoàn toàn rất là dễ dàng. Now, when we switch back to the Filecoin network, one thing gets our attention here is that the address in our MetaMask wallet is still showing the same Smart Chain address. Và khi mà chúng ta vào cái tài khoản của chúng ta ở MetaMask thì cái ví nó vẫn là cái ví mà chúng ta đang có ở phía trên ở trong cái trang web Street. So let's go ahead and copy it from here, and then we open philfox.info manually again. Chúng ta sẽ copy cái ví đó và vào cái trang philfox.info. And we search for our MetaMask wallet address right here. Vào mục tìm kiếm, mình tìm kiếm cái ví Filefox, cái ví của mình, cái ví của đồng Filecoin. And here you go. There is your Filecoin address that belongs to your MetaMask wallet. Và chúng ta sẽ thấy được cái địa chỉ của đồng Filecoin nó trên cái mạng của MetaMask luôn. So we can quickly check here. So this is our Smart Chain address as it's shown here, right? That's the same. And to the same wallet also belongs the Filecoin address. Và cái dòng ETH đó mình sẽ so sánh hai cái dòng đó ha, đó là cái dòng địa chỉ của cái ví Smart Chain của mình, và ở ngay phía trên cái dòng address ngay vào dòng đầu tiên luôn, đó là cái địa chỉ cái ví của đồng Filecoin của mình, nó đã được tích hợp chung với nhau. Now, when you want to send your Filecoin rewards to your MetaMask wallet, simply copy that address from here. Khi mà chúng ta muốn gửi cái đồng Filecoin trong cái hệ thống Street của mình vào MetaMask thì mình chỉ cần copy, mình chỉ cần sao chép cái dòng địa chỉ đó. Then you go to your Street, your internal wallet, and select the Filecoin chain to get your Filecoin that you have here. Mình vào lại trang Street của mình, My Wallet, ví của tôi, và lựa chọn là ví đồng Filecoin. And you simply click the send button right here and enter the wallet address that you just copied from philfox.info, which will then, send your Filecoin to your personal MetaMask. Và chúng ta chỉ cần bấm nút send, nút gửi đi. Khi mà mình bấm nút send gửi đi thì nó sẽ hiện ra một cái khung để mà mình có thể nhập cái địa chỉ của đồng Filecoin mà mình muốn về, là mình lấy cái dòng hồi nãy mình copy mình bỏ vô trong đây. Now, my example account, I currently don't have any Filecoin balance. That's why I cannot show you the complete process. But given that you have a Filecoin balance here, you just enter the amount that you want to send to your personal wallet, click the next button and confirm the transaction. That's it. Và tại vì hiện giờ là trong tài khoản của anh Timo, anh không có một cái đồng Filecoin nào để mà có thể tiếp tục ví dụ cho mọi người, nhưng mà khi mà các anh chị mình có cái đồng Filecoin ở đây thì mình chỉ cần nhập cái số đồng Filecoin mà các anh chị muốn gửi vào cái ví đó là các anh chị có thể tiếp tục ạ. All right, guys. So this was the quick technical update tutorial part I wanted to cover for today. Now let's move on into some sales training again. Và đó là một phần ngắn mà anh Timo muốn cập nhật cho các anh chị về việc là claim đồng Filecoin trong tài khoản của mình. Và bây giờ chúng ta hãy cùng nhau trở về phần sales training, tức là phần đào tạo về mảng bán hàng của Street ạ. Now, as you all know, Street also offers you the opportunity to start your own affiliate marketing business together with us and to earn commissions by promoting our products.
Và như các anh chị đã biết thì bản thân Team Street của chúng tôi, ngoại trừ là các anh chị là khách hàng, thì các anh chị còn có cơ hội để trở thành nhà tiếp thị liên kết cho Team Street và sẽ kiếm được những cái khoản hoa hồng rất là lớn từ Team Street. Yes. So as you can see here on this slide, we had already done quite a few trainings. We started off with mindset, to set the foundation. We already did some sales trainings as well. And we even invited experts, such as our sales training expert, Jürgen Powell, right here, to teach and train our community. Và các khóa đào tạo bán hàng trước đây chúng tôi đã có rất là nhiều khóa, ví dụ như là những khóa nền tảng về mảng tư duy, tiếp theo là những khóa liên quan tới mặt kỹ năng, đào tạo kỹ năng bán hàng, và đặc biệt chúng tôi còn có những khóa mà đã mời những cái chuyên gia về tư vấn bán hàng như là ông Jorgen Paul để có thể đến đào tạo cho quý vị. And even though we have already done quite a bit in this direction, we're definitely planning to do a lot more like this, to deliver much more content in that direction. Và cho dù là chúng tôi đã có rất nhiều các khóa, những cái chương trình đào tạo trước đây đã có sẵn rồi, nhưng mà trong thời gian tới, trong tương lai tới thì chúng tôi cũng có những cái dự định sẽ tiếp tục và nhiều hơn nữa những cái buổi training, những cái buổi đào tạo như thế này. And now let's quickly talk about the headline right here. Repetition is the mother of learning. What's this got to do with the fact that we're offering mindset and sales trainings? Và chúng ta hãy nhìn vào tựa đề đi. Tựa đề là học đi đôi với hành. Đó là cái điều kiện tiên quyết để chúng ta lặp đi lặp lại những cái buổi training và đào tạo như thế này cho các anh chị. Now, here's a funny thing that really makes me wonder quite a bit. Và tôi có một thông tin rất là thú vị mà khiến cho tôi cũng hay tự đặt câu hỏi cho bản thân mình. And this is that we receive feedback when we, did another sales training of people saying, why are you showing the same content over again? You already did this, like 2 or 3 weeks ago. Và tôi rất là hay nhận được những cái câu hỏi về cái việc là tại sao mà các anh mình vẫn cứ cho chúng tôi nghe hoài, nghe đi nghe lại hoài những cái thông tin, những cái buổi đào tạo như thế này. Giống như 2-3 tuần trước mình đã nghe cái vấn đề này rồi mà tại sao hôm nay mình lại nghe lặp lại? And I find this funny because it leaves me wonder, how do these people believe that just by hearing it once, they'd be able to apply it and become, successful by applying this knowledge? Và thực ra khi mà nhận được những câu hỏi đó thì tôi cảm thấy hơi buồn cười, là bởi vì lý do nào để mà các anh chị chắc chắn được rằng là nếu mà chúng ta chỉ nghe một cái nội dung có một lần mà chúng ta đã có thể thực hiện nó. Now, I'm going to say something now, and please take this with a grain of salt. It's by no means meant to offend anyone, okay? Và tiếp theo sau đây thì tôi sẽ nói một câu mà tôi cũng chỉ muốn báo trước cho các anh chị là câu này nó không hề có ý định là muốn muốn chê trách gì ai cả. If you are so smart that you only need to hear something once, why aren't you stupid rich yet? Nếu như chúng ta đủ thông minh để chỉ cần nghe một cái gì đó một lần thì tại sao chúng ta chưa giàu? And I invite you, I would even recommend to you to ask you that question at least once per day. If I'm so smart that I only need to listen to sales training once, why aren't I a stupid rich yet? Nếu chúng ta đủ thông minh để chúng ta nghe những cái chương trình đào tạo bán hàng chỉ một lần thì tại sao chúng ta chưa giàu? Tôi muốn các anh chị mình hãy đặt câu hỏi này mỗi ngày cho bản thân mình. Okay, and this is, or for example, something that we learned here in our first mindset and sales training, which is that mindset and action are like siblings. You can have the best mindset, it won't help you anything if you don't put it into action. Và ở trong cái chương trình đào tạo tư duy là tất cả chúng ta đã được học một điều, đó chính là tư duy và hành động
nó phải đi đôi, nó phải song song với nhau. Nếu chúng ta chỉ có tư duy đúng đắn mà chúng ta không có hành động thì nó không có nghĩa lý gì cả. And even if we provide you with the best sales trainings in the world, it will not do anything for you if you don't apply it and put things into action. Và cho dù như là chúng tôi có cung cấp cho các anh chị những bài học, những cái chương trình đào tạo bán hàng tốt nhất trên thế giới đi chăng nữa, mà các anh chị không ứng dụng nó trong thực tế thì nó chẳng có nghĩa lý gì, nó cũng sẽ chẳng đem lại kết quả gì. And now let me ask you, those of you who were already here in our sales training last week, which we did not record, how much do you still remember of what we taught you there? Và tôi muốn đặt câu hỏi cho các anh chị, những anh chị nào mà đã có mặt trong buổi training tuần trước, thì các anh chị nhớ về những cái nội dung trong buổi training tuần trước là bao nhiêu phần trăm nữa? So maybe you took some notes, maybe not. But even if you did you also practice and apply the things that you learned? Các anh chị có ghi chép lại hay không? Hay là các anh chị chỉ nhớ trong đầu? Và cho dù các anh chị ghi chép lại thì các anh chị đã thực hành nó chưa? Right? And maybe just one example I'd like to share with you from my personal life. I used to play the drums, like tum pa, in a rock band when I was a teenager. Tôi muốn chia sẻ cho các anh chị một ví dụ là khi mà tôi còn trẻ, tôi còn nhỏ thì tôi có trong một cái đội trống của trường. And I really loved it, and I think I was actually pretty good at it. Tôi thì tôi rất là thích đánh trống và tôi nghĩ là thời điểm đó thì tôi khá là giỏi đó. However, it took me many years of practicing the same beats over and over and over and over again until my hands and feet, were actually able to play the beat without me having to think about it anymore. Và cho dù là tôi rất là yêu thích nó, tôi nghĩ là tôi cũng giỏi về nó, nhưng mà tôi phải luyện tập cả nhiều năm trời. Tôi luyện tập mỗi ngày cho tới cái thời điểm mà tay và chân của tôi nó có thể tự đánh, tự theo nhịp, không cần phải có cái đầu óc của tôi dẫn dắt. And maybe one more example that every one of you should be able to relate to is do you have a driver license? Do you have a car and do you drive around maybe every day in your car? Cho một ví dụ mà nó gần gũi hơn với chúng ta, các anh chị đây có ai có bằng lái xe hơi? And do you remember how it was like when you had to push the clutch to to get the gears in and then softly push the gas pedal and then the gears would start grinding and then suddenly the car, the engine would go off because you didn't get that feeling yet. Và các anh chị, khi mà chúng ta mới bắt đầu tập thì cái cảm giác của chúng ta khi mà chúng ta đạp cái côn và đạp cái thắng hay là đạp cái côn để bắt đầu cái khởi động cái xe thì làm các anh chị mất bao lâu để mà mình có thể quen với cái cảm giác đó? Now, if we would apply, the same idea of us thinking that it's enough to hear something just once, if we applied that to, learning how to drive the car, for example, well, it should be enough to just watch maybe a video, someone explaining to us, how to push the pedal and how to, switch gears and that, and then we would be able to sit in the car and and just start driving. Why isn't that possible? Và các anh chị có chắc chắn được rằng là chúng ta chỉ cần xem cái video hướng dẫn lái xe trong một lần đầu tiên là chúng ta đã có thể lái xe được hay không? Chúng ta có chắc được cái điều đó hay không? Okay, and I'm stressing this topic so much because I find it very important, and I also need to hear that over and over again because I also tend to fall into that trap of believing I've already heard that before, and so I already know it. That's not the case. If you're not able to actually apply without having to think about it, that's when you really know it. Và tại sao mà tôi dành rất là nhiều thời gian để giải thích cái vấn đề này và đi mãi như thế vậy, là bởi vì bản thân của tôi đôi khi tôi cũng phải mắc cái lỗi này, đó là tại sao tôi lại phải lắng nghe những cái thông tin này
một lần nữa vậy. Nhưng mà thực ra nếu như mà chúng ta chưa có cái khả năng mà ứng dụng nó một cách tự nhiên, một cách là không có cần phải suy nghĩ, thì lúc đó là tôi chưa có sở hữu được cái kỹ năng đó. All right, guys. So let's move on and deliver some content and repeat some of the things that we've already heard before the previous weeks in our previous sales. Và bây giờ chúng ta hãy bắt đầu đi vào phần nội dung về mảng training đào tạo này. Và tôi tin chắc là các anh chị sẽ thấy cái nội dung này khá là quen thuộc. So one thing, and this is probably one of the most important things, is that if you have that idea that you would like to try it out, as an affiliate and start your own affiliate business, the first thing that you need to know is that it all starts with your product conviction. So you need to be convinced about the product in order to be able to generate sales. Cái vấn đề đầu tiên mà cũng là cái vấn đề quan trọng nhất, đó chính là cái niềm tin của các anh chị đối với sản phẩm của chúng ta. Okay, and here's the thing, and this is what maybe you remember when I said today's training is targeted towards both those of you who believe that they would only like to be customers, and as well as those of you who deliberately want to start their own affiliate business. Và tôi muốn nhấn mạnh rằng buổi học trực tuyến, buổi webinar của chúng ta ngày hôm nay phù hợp cho những anh chị đang là khách hàng, chỉ là đang là khách hàng của Street, cũng như là cũng sẽ rất là phù hợp cho các anh chị đang muốn bắt đầu nền tảng kinh doanh của mình tại Street. So to begin with, if you see yourself in the role of simply a customer, I just want you to ask yourself that question: am I convinced of the product? Và trước hết, nếu như các anh chị hiện giờ chỉ đang là khách hàng của Street, tôi chỉ muốn đặt một câu hỏi, đó là các anh chị có tin vào sản phẩm của Street hay không? And most likely that answer is going to be yes, otherwise you wouldn't have bought it. Và chắc chắn là tôi tin chắc là các anh chị sẽ trả lời là có, nếu không thì các anh chị đã không mua sản phẩm của Street rồi. So, but yeah, we're going to get back to this in just a few more slides. Và chúng ta sẽ quay trở lại trong một vài slide nữa về nội dung này. Now, one more thing to remind you of the fact that when it comes to selling, the customer never really buys the product per se, but actually it's your personality. Và một lần nữa tôi lại muốn nhấn mạnh, đó chính là khi mà khách hàng mua sản phẩm từ anh chị, từ các bạn, thì đó họ không mua cái sản phẩm mà họ mua chính bản thân các anh chị, mua cách cá tính của các anh chị. So actually it's as simple as that. When you are convinced of the product yourself and you're able to transport that conviction, when you're speaking to someone, that person likes you, maybe there's probably not much more than that even needed in order for you to close a sale, but always remember that it's about your personality. Và bởi vì sao tôi lại muốn nhấn mạnh cái điều này? Bởi vì các anh chị mình không cần phải sa đà vào việc là giải thích quá nhiều về sản phẩm, mà các anh chị hãy cứ tiếp tục bồi dưỡng cái niềm tin của mình với sản phẩm. Bởi vì chỉ khi nào mà các anh chị bồi dưỡng được niềm tin vào sản phẩm, nó thể hiện trong cá tính của các anh chị, nó thể hiện trong cuộc sống của các anh chị, thì các anh chị không cần phải chứng minh gì cả. Tất cả mọi thứ liên quan tới các anh chị, nó đã chứng minh được cái việc là cái sản phẩm này nó tạo ra sự khác biệt cho cuộc sống của mình. And some more repetition right here, the 3 tasks of a network marketer slash affiliate marketer. Và slide này tôi muốn chia sẻ về 3 nhiệm vụ của nhà tiếp thị mạng lưới. So really it's only 3 things that you need to learn. Number 1 is to find customers and create sales. Chỉ có 3 nhiệm vụ thôi. Cái thứ nhất đó chính là hãy tìm kiếm khách hàng và tạo nên doanh số. And step number 2 would then be to convert some of these clients that you found as customers into partners by inspiring them about our affiliate business.
Bước thứ hai là từ những khách hàng của chúng ta hãy truyền cảm hứng về Team Street cho họ để có thể thu hút họ trở thành đối tác của chúng ta. And step number 3, then you go ahead and support those of your newly won partners in doing steps 1 and 2. And now you're already into duplication. Và bước thứ ba đơn giản là chúng ta hãy lặp lại bước số 1, bước số 2 bằng cách hỗ trợ những đối tác của chúng ta để chúng ta có thể nhân rộng cái mạng lưới của mình. Now, those of you who think that you only see yourself in the role of a customer, this slide is especially for you. Và nếu như các anh chị mình chỉ đang nhìn thấy mình với cương vị là khách hàng của Team Street thì cái slide này sẽ dành cho các anh chị. If you are convinced about the product, well then why not go ahead and tell others about it too? Nếu như các anh chị mình tin tưởng vào sản phẩm của chúng tôi thì tại sao mà chúng ta không giới thiệu sản phẩm của chúng tôi cho những người khác? I mean, think about it. Actually, it's something completely natural. If you find out about, an opportunity like Gym Street that you believe is good enough for yourself, you're convinced about it, well, then why wouldn't you also share it with others? Actually, it's even logic. Nó chỉ là một câu hỏi mang tính logic thôi. Tại sao mà các anh chị mình đã tìm được mình đã tin tưởng vào sản phẩm, mình đã có được cái nguồn lợi từ sản phẩm mà các anh chị không muốn chia sẻ nó với những người khác? And simply by doing so, here and there you can drop it in a when you're having a conversation, and without even trying to become a salesperson, just by sharing it. It might happen that some of the people whom you talk to about Gym Street may also become customers. And if that's the case for you, well, then you would earn 10% direct sales commission and even up to 10% team commission. Và thực ra thì nó cũng đơn giản thôi, nó có thể chỉ là xuất hiện, chúng ta chỉ cần chia sẻ về Gym Street trong những câu chuyện cá nhân mà khi mà mình thuận miệng mình chia sẻ với những người khác, bởi vì những cái thông tin về Gym Street thì nó rất là hay và hấp dẫn. Thì khi mà chúng ta chia sẻ được thì có thể những người mà chúng ta chia sẻ cảm thấy hứng thú với chương trình, với dự án này, thì lúc đó các anh chị sẽ rất là dễ dàng kiếm được 10% hoa hồng từ cá nhân, và còn có thể là có thêm 10% hoa hồng đến từ đội nhóm nữa. And as you can see, really the only things that you need to be aware of is that your minimum investment by yourself must be $100, which usually is the case anyways. And you should also have the product authorship active in order to qualify for earning commissions. Và cái yêu cầu để mà trở thành nhà tiếp thị liên kết của chúng tôi thì nó rất là đơn giản. Thứ nhất là các anh chị có cái khoản đầu tư riêng của bản thân mình, tối thiểu là 100 đô. Thì tôi tin chắc là hiện giờ các anh chị ở đây ai cũng đã có cái khoản đầu tư này rồi. Và cái yêu cầu thứ hai đó chính là chúng ta chỉ cần kích hoạt chương trình Product Authorship mà thôi. So let's go ahead and look at a very simple example. And I deliberately, kept it small to start with small numbers to show you that it's even possible by just, selling a little bit to earn some nice commissions. Và tôi trên màn hình tôi chia sẻ cho các anh chị một cái ví dụ mà nó thực sự là rất là đơn giản. Chỉ cần bán được một cái sản phẩm với giá trị rất là nhỏ thì chúng ta cũng đã có được cái hoa hồng cho mình rồi. And also this example aims at something. So if you're just a customer and your goal would be, for example, to acquire more miners in order to earn, to generate more rewards, you don't have to come up, with your own money over and over again to purchase more miners. You could also earn yourself more miners simply by recommending, our products to others. Và trên màn hình đó chính là một ví dụ để mà các anh chị mình có thể tìm được cái nguồn thu để mua thêm các máy đào, trong khi mà chúng ta không cần phải bỏ tiền ra thêm để mua, mà chúng ta chỉ cần làm cái việc đó thông qua việc là giới thiệu sản phẩm của Team Street cho những người khác. And here you have it. Now, the basic bundle, this is like the lowest, well, not the lowest, but
lowest entry level when it comes to getting one land parcel with 4 miners to go with it, combined in a basic bundle. You get it at a beneficial price. So we view this as the lowest entry barrier. And if you were to only recommend the basic bundle, well, you'd get 10% direct sales commission, which equals $32.70 for you. Và khi mà chúng tôi đang cho các anh chị một cái ví dụ của một cái gói bundle, một cái gói mà nó có cái trị giá là thấp nhất, thì chỉ cần vừa giới thiệu được một cái gói đó $327 thì các anh chị đã ngay lập tức tìm được cho mình 10% hoa hồng là $32,7. Okay, and now let's be fair, because we know that the product authorship is necessary for you to earn commissions, and you may have to spend, the $10 to renew your product authorship for another month. So we deduct these $10 from your $32, which leaves you with $22.70 of commissions earned if you recommend one of the basic bundles. Và với cái số tiền $32.7 tiền hoa hồng đó, và chúng ta tham gia kích hoạt cái điểm product authorship thì sẽ là trị giá là $10 trong vòng 1 tháng, thì cái số tiền của chúng ta còn lại là $22.7. However, let's also keep in mind that by purchasing the product authorship for $10, well, you now have another 30 days, potential to make to generate further sales. And if within this time period you sell only one more basic bundle, well, you would have already earned enough commissions. And if you would use that to buy another miner, you could view it basically as one miner for free, simply by recommending only 2 basic bundles to others. Và khi đó chúng ta có thêm 30 ngày mà có cái điểm product authorship mình đã được kích hoạt, thì trong vòng 30 ngày đó nếu chúng ta giới thiệu và bán được thêm một cái gói basic bundle, một cái gói cơ bản khác, chúng ta sẽ nhận được 32,7 tiền hoa hồng nữa, thì tổng cộng là có khoảng 55 đô đi. Thì 55 đô đó chúng ta đã hoàn toàn có thể mua được một cái máy đào miễn phí, bởi vì giá của một cái máy đào chỉ có $50. So, do you now get the idea? Even if you think you're not interested in starting an affiliate business, by any means, you don't have to. However, if you're interested in getting more miners, well, you don't have to come up with the money by yourself all the time. Just, talk about the product that you're convinced of anyways, without trying to force anything. And eventually you will earn some commissions that you can then reinvest to get more miners in order to earn more rewards. Và các anh chị có thể thấy được đó là khi mà chúng ta chỉ đơn giản chia sẻ về những cái dự án của Team Street, và khi mà chúng ta có được những người ta thích thú, người ta lắng nghe, bởi vì những cái chương trình này rất là hấp dẫn. Chỉ đơn giản như vậy thôi, 2 cái gói basic bundle thì chúng ta đã có thể có được một cái hoa hồng đủ để mua một cái máy đào rồi. And here's just one more example. Now we are looking at the smallest super bundle, the R6 super bundle that costs normally $801 or dollars, right? And if we apply the same logic that we just learned here to that one, it would be enough to just sell one of these. You would get also a free miner, and you'd still be left with an extra $20 in cash. Và với một cái ví dụ là cái gói Super Bundle R6 là cái gói nhỏ nhất trong cái gói siêu khuyến mãi, trị giá là $801, thì chúng ta đã chỉ cần bán một gói là chúng ta đã có $80 tiền hoa hồng bán hàng trực tiếp rồi, trừ cho $10 để mà kích hoạt cái gói Product Authorship là còn $70. Thì chỉ tới đó thôi là chúng ta đã có thể sở hữu một cái máy đào miễn phí cộng thêm là $20 tiền mặt. Okay, and now let's take it one step further and just talk about team building a little bit. Và bây giờ chúng ta hãy nhìn xa hơn một chút xíu trong cái việc là xây dựng đội ngũ. Right? We just talked about the example of selling 2 basic bundles. Well, the moment you're selling 2 basic bundles, you're already into team building, right? As you can see here in this example, which means that beyond the direct sales commission, you would now also be able to earn the team bonus on top of that.
Và chúng ta hãy cùng nhau xem lại cái ví dụ là khi mà chúng ta có thể thuyết phục được hai người khách hàng mua hai cái gói bundle cơ bản nhất trị giá là 327 đô, thì thực ra chúng ta đã xây dựng được một đội ngũ rồi. Và ở cái thời điểm đó thì chúng ta ngoại trừ cái từng phần sale trực tiếp thì chúng ta còn kiếm được cái phần thưởng đội ngũ nữa. So to take it to the next level here, actually, if we go ahead and sell two basic bundles, beyond our previous example, you're earning $65 in direct sales commissions from these two, plus $18 team bonus. Again, we want to be fair and deduct the product authorship cost, right? So you're still left with $73.70 right here from these two basic bundles that you recommend to others. Ví dụ như khi mà chúng ta đã hình thành được một cái đội ngũ như trên màn hình thì mình sẽ tính toán được là cái phần tiền thưởng bán hàng trực tiếp của chúng ta sẽ là 65,4 đô. Tuy nhiên là ở đây chúng ta sẽ có thêm một cái phần là tiền thưởng đội nhóm. Thì cái phần tiền thưởng đội nhóm là 18,3 đô, và trừ cho cái phí product auto ship là 10 đô thì chúng ta vẫn còn lại là 73,7 đô. All right, and now think about it. Does this sound like something like a lot to do? Do you think it's really a lot to sell, for example, two basic bundles in a month? If you make it 3 or 4, you would already get 2 minors, for example, or even more than that. Or you can also use it for more virtual land, whatever the case. Again, if you're convinced about the product, why not go ahead and tell others about it? Eventually, you may easily earn some commissions along the way. Và chúng ta thấy được thì thực ra cái ví dụ này nó rất hết sức là đơn giản thôi, bởi vì thực ra là cái chuyện mà chia sẻ hay là có được hai người cảm thấy hứng thú với chương trình của Jim Street thì tôi nghĩ là cái chuyện đó nó không hề khó một chút xíu nào cả. Và chỉ cần chúng ta có thể chia sẻ và có hai người hứng thú và để mua cái sản phẩm thì các anh chị mình đã có được một cái máy đào. Và nếu như chúng ta còn giới thiệu được thêm một hay hai người nữa hứng thú thì cái số máy đào của chúng ta cũng tăng lên. Hoặc là nếu như chúng ta không muốn mua máy đào thì chúng ta cũng hoàn toàn có thể mua được mảnh đất bất động sản trong Metaverse. And now let's come back here one moment. Look, there's one very important thing, a very important detail. You heard me talk about the product authorship. So before you go ahead and share your affiliate link, ensure. So here we can see in this example, it says product authorship inactive. If I were now to share the affiliate link and someone would, purchase a product, I would miss the commission because of my inactive status. Và trước khi mà các anh chị gửi cái link chia sẻ về Jim Street thì các anh chị hãy nhìn vào cái tài khoản của mình. Khi mà mình thấy cái product auto ship inactive, nghĩa là nó chưa được kích hoạt, thì nếu các anh chị chia sẻ cái link đó bây giờ và cho dù bạn bè của mình có mua thì chúng ta cũng sẽ không nhận được phần tiền hoa hồng. And now let's jump to another account right here, this one. So here you can see product authorship active, and it's still, for another 27 days. Và anh Timo đang chia sẻ một cái màn hình của một tài khoản khác. Thì cái màn hình đó đã có cái màu product auto ship active là màu xanh lá, và anh có thêm 27 ngày để có thể giới thiệu thêm người mua. So that's very important that you check your status here, and if yours is inactive, you can simply, renew it by going to products, shop, you scroll to the bottom, and there you have the product authorship. Và nếu như các anh chị, mình hãy cẩn thận, nếu mà mình thấy cái trạng thái product auto ship của mình màu đỏ và inactive và chưa được kích hoạt thì các anh chị hãy vào chữ shop và kéo xuống phần product auto ship để mà mình kích hoạt bằng cái chương trình này chỉ bằng 10 đô thôi ạ. Yes, and only when your product authorship is active, you can then go to your dashboard, and right up here you find your left leg and your right leg affiliate link that you can then go ahead and share with your prospects. Và chỉ khi nào mà cái product auto ship của mình được kích hoạt
thì các anh chị hãy bấm vào chữ dashboard, ờ, cái cái bản đồ của mình, và bấm lựa chọn copy sao chép cái đường link tiếp thị liên kết ở bên trái hoặc bên phải để mà gửi cho khách hàng đối tác của mình. Now, if you happen, to be new to this, and now you have someone who also became interested in Gym Street, it would also be a good idea to talk to your sponsor first, to ensure that you have everything correctly set up before you make the sale. Và nếu như các anh chị đây là lần đầu tiên mà mình bắt đầu cái chương trình tiếp thị liên kết, thì tôi rất là khuyên các anh chị hãy nói chuyện với cái người ở phía trên mình, cái người mà giới thiệu mình á, là cái hướng dẫn cho mình cụ thể, để đảm bảo rằng chúng ta có được nhiều lợi ích cao nhất từ những cái chia sẻ, những cái bán hàng của chúng ta. Okay, guys. So actually, time-wise, we are getting close to the end here. I have a few more slides that I would like to share with you. However, I would like to get your confirmation that you're still interested in receiving some more sales-related content. If this is motivational for you, just type the number 1 in the Zoom chat right here. Make sure that you set it. Now, you choose me as the recipient, Timur, and type in the number 1. Và nếu như các anh chị mình vẫn còn đang ở đây có mặt hiện hữu với chúng tôi, thì tôi xin các anh chị một cái tin nhắn với số 1 để tôi biết được rằng là các anh chị vẫn đang lắng nghe, vẫn đang rất là hứng thú với những cái nội dung mà tôi đang chia sẻ. Các anh chị có thể gửi trực tiếp đến everyone hoặc là gửi cho Timo, gửi số 1 cho anh Timo để anh Timo biết được rằng là mình vẫn còn đang rất là tập trung lắng nghe. Okay. Have you seen it? Yes, I'm getting quite a few ones here. Very nice. Thank you so Yeah. much. Lynn, you also have a few more minutes left for us? Yeah, sure. Okay, well then let's move on, because I believe that this one is really going to get you fired up. Và đây, cái slide này mới là cái slide mà sẽ thúc đẩy các anh chị rất nhiều. Now, guys, if you're just slightly interested in starting your own affiliate business, now listen closely, because right here I'm going to prove to you that at the end of the day, it's really only a numbers game. Và cái slide này tôi muốn chia sẻ cho các anh chị là thực ra là cái phương cách mà chúng ta đang tìm cái lợi nhuận, thực ra nó chỉ là một cái trò chơi của các con số mà thôi. Now, without going into all the details as to how these numbers are exactly calculated, what I want you to understand is, in order to get to $10,544 in earned commissions, following this example, all you really need is to bring 5 active partners in your left leg of the binary tree plus 5 on the right. So 10 direct partners in total could be enough to help you earn over $10,000 in commissions. Và tôi sẽ không chia sẻ một cái gì mà nó quá là phức tạp hay chi tiết đâu. Tôi chỉ có một con số cho các anh chị thôi, để mà có thể có được $10,544 tiền hoa hồng. Nhiệm vụ hết sức là đơn giản, các anh chị chỉ cần 5 người đối tác bên nhánh trái và 5 người đối tác bên nhánh phải, tổng cộng là 10 người, là các anh chị đã có thể nhận được hơn $10,000 tiền hoa hồng rồi ạ. So we're actually basing this whole thing off this example here, assuming that on average, we will sell the R6 Super Bundle at $800. Và cái ví dụ đó tôi đang sử dụng cái ví dụ là tất cả những cái nhánh đối tác mình có thể bán được một cái gói R6. Okay, and when we say average, this also means that in order to get, to these 10 partners, of course, you will need, in reality, you will need to speak to many more people, but at the end, at some point, you are going to get to those 10 active partners if you have just spoken to enough people. Và để mà chúng ta có được số lượng người là 10 người tổng cộng trên các nhánh trái phải của chúng ta,
thì nhiệm vụ của chúng ta chỉ là nói chuyện và chia sẻ về Team Street nhiều hơn cái con số 10 đó thôi. And now look at this. You bring 5 people on the left, 5 people on the right, total of 10. We assume $800 average turnover. That makes it, 10 times 800 equals 8,000. And now you are earning again 10% direct sales commission. So there you already have your first $800 in commissions earned. Và để mà giải thích thì tôi có thể nói là bên nhánh trái của chúng ta 5 người, bên nhánh phải 10 người, tất cả là 10 người. Thì cái doanh thu nhóm chúng ta đang tính dựa trên cái doanh thu trung bình của một người là 800. Thì với 10 người đó chúng ta đã có được một cái doanh thu nhóm là 8.000 và tiền thưởng bán hàng trực tiếp cho cá nhân của chúng ta là $800. And then based off this $8,000, we can calculate $2,800 commission volume, which is the basis for your team bonus. And right here, we assume the 10% team bonus, which equals $280 on top of the direct sales commission. Và với doanh thu nhóm là 8.000 đó thì chúng ta đã có cái CV là cái commission volume, là cái tiền thưởng, cái số lượng tiền thưởng được tính toán cho đội nhóm của mình là 2.800, nghĩa là bản thân chúng ta nhận được $280. Again, it's not really important that you understand exactly how, the commission volume and all that works at this point. The only thing that you must understand is the fact that 1 out of 5 is going to do the same thing, get 5 people left, 5 people right. So right here, 1 out of these 5 is going to start building their own team by finding 10 partners, just like you did. Same goes here on the right side. 1 out of 5 will do the same thing like you did and bring another 10 people. So now on level 2, you already have another 20 people added to your team. Và chúng ta cũng không cần phải hiểu quá nhiều về cái con số đâu. Thực ra thì chúng ta chỉ cần biết đó là bản thân chúng ta kiếm được mỗi nhánh của chúng ta là 5 người, và những cái nhánh đối tác của chúng ta thì cũng sẽ cần kiếm được 5 người trong mỗi nhánh của họ. Now, since we're now in the second level, these are not direct partners anymore. It means, of course, that there's no direct sales commission for you to earn. However, they also generate commission volume where you get your team bonus. And now, since these are, your level 2 partners, as they also earn team bonus, you get a matching bonus. So right here, that's where you keep earning commissions now, starting from level 2. Và từ cái mức số 2 thì chúng ta không nhận được cái tiền thưởng bán hàng trực tiếp nữa, nhưng mà chúng ta nhận được cái tiền thưởng cho đội nhóm nhiều hơn. Và bên cạnh đó chúng ta còn nhận được cái matching bonus, là những cái tiền thưởng cho cái việc là phù hợp cho cái việc là ghép được các nhóm ở phía dưới chân của mình. Okay, and now we just go on like that. Now we assume again 1 out of 5, which equals 2 out of 10, is again going to do the same thing, bring 5 people to the left, 5 people to the right, and so on. And we play this forward into level 5. Và nhiệm vụ của chúng ta chỉ cần là trong năm người ở phía dưới của chúng ta tới cái mức level 5 là mỗi người đều kiếm được cho mình dưới mỗi cái nhánh của mình là 5 người. And right here in level 5, in total, you will have generated 310 team partners and earned commissions of $10,544. Và với tổng các số tiền kiếm được từ 5 cái mức đó thì chúng ta đã có cái mức tổng hoa hồng là $10.544. Right? So if we add all these up, it equals down here 310. Và tổng cộng cái số lượng người mà chúng ta có được trong nguyên một cái nhánh của chúng ta là 310 người.
And now get the best part of this example. Và bây giờ cái điều đó nó cũng chưa phải là cái điều hay ho nhất đâu. How did you start this whole thing off? By only bringing in 10 people. 5 on the left, 5 on the right equals 10. And everything that happens down here happened out of these 10 people that you started out with. Và câu hỏi đặt ra đó chính là làm cách nào để chỉ từ cái mức số 1, 5 người bên trái, 5 người bên phải, tổng cộng là 10 người, chúng ta đạt được cái mức số 5 là 310 người. Now, let's come back here to this slide. Just one second. Now, do you understand right here how duplication Đó works? chính là sức mạnh của việc lặp đi lặp lại những việc mà mình làm. One more thing to add up to this, just to give you an idea of how powerful duplication actually is. Now, this slide is only to illustrate. Now, you're up here. You start out as one person, and you only bring in 2 partners on level 1, your 2 direct partners. Now, those 2 sign up to 2 partners each, right? So he brings in 2 more, she brings in 2 more, same thing. 2, 2. So it's always 2 times 2 times 2 times 2. And we play this example forward into level 10. In total, you will also already have more than 2,000 team partners. Và đó là sức mạnh của sự lặp đi lặp lại, của cái sự nhân đôi, của cái sự của cái sự phân đôi và phân nhánh. Chúng ta chỉ cần bắt đầu với 2 người đối tác của chúng ta, và 2 người đối tác đó cũng kiếm mỗi người 2 người đối tác, và cái sự việc đó nó cứ lặp đi lặp lại cho tới ở cái mức thứ 10 thì chúng ta đã có được 1024 những người cùng thuộc đội ngũ của chúng ta. And here I have prepared a few more examples. So if we use the 2 partner example, we get 2,046 team partners. If we play the same example with 3 partners, so you bring 3, show them how to bring another 3 and another 3, so we always multiply by 3, well, we're already looking at 88,572. If we play the same example with 5 people, you already passed 1 million on level 10. Và nếu như mà chúng ta làm một cái bài toán tương tự, thay vì mỗi nhánh chúng ta có 1 người thì mỗi nhánh chúng ta có 2 người, thì tổng cộng tới cái mức thứ 10 chúng ta có 2.046 người. Và cứ tương tự, nếu như mỗi nhánh của chúng ta có 5 người thì chúng ta đang có trong đội ngũ của chúng ta 12 tỷ hơn 200.000 người trong cái đội nhóm của chúng ta. Let's do some repetition again. Does this start to sink in? Do you start to understand how this game works? Và rõ ràng cái trò chơi của chúng ta thực sự rất là đơn giản, chỉ là một trò chơi của cái tính lặp lại. Let me remind you, you don't have to, think that I'm going to start an affiliate business. There's no need to force anything, but can you imagine that you would be able to find only 2 people to start out with? Và chuyện đó, chúng ta không cần phải cố gắng mà phải đốc thúc bản thân với những cái con số lớn lao. Bản thân chúng ta chỉ cần bắt đầu với việc là 2 người thôi. Right? So it starts like this, but it can easily become like this. Nó chỉ cần bắt đầu với 2 người, nhưng mà nó sẽ với thời gian thì nó sẽ đến được cái mức độ mà chúng ta mong muốn. Now, we're almost done. Do you need to speak to every person yourself and introduce the business yourself? Thì khi mà chúng ta nhìn thấy con số 2.460 người thì chúng ta có thể thấy là ôi nhiều quá, làm sao mà chúng ta có thể nói hết được với tất cả những người đó. Of course you don't. That's what we are here for. We are regularly hosting our starter webinar for new beginners. All you need to do is invite them here.
Và thực ra thì đó không phải là nhiệm vụ của các bạn phải nói đi nói lại. Đó là lý do tại sao mà chúng tôi luôn luôn mở ra những cái buổi hội thảo như ngày hôm nay. Đó là các anh chị, nhiệm vụ của các anh chị chỉ là mời những người bạn, những người đối tác đó tham dự vào những cái buổi họp này thôi. And now I'm going to give you some practical advice about how to invite someone to our webinar. Và bây giờ tôi sẽ chia sẻ cho các anh chị những cái lời khuyên nó mang tính thiết thực nhất để mời bạn bè của mình để đến tham dự buổi webinar. So right here, this is you, and you have someone you know that you're talking to, and you want to invite that person to our webinar. Và bên trái đó chính là các anh chị, và bên phải tức là những người bạn, những người đối tác tiềm năng của các anh chị. One way to do it, and I'm afraid that's usually the way how most people do, is by providing 100% information up front. Và đây chính là cái cách mà các anh chị sẽ thường chia sẻ cho những người bạn bè, những cái người đối tác tiềm năng, đó là các anh chị chia sẻ hết những cái thông tin liên quan tới TeamSpeak. Strongly, look, I have this awesome opportunity. It's about DeFi. It's a metaverse where you can, where you buy into a virtual world like Decentraland and the Sandbox. There you can become a virtual landowner and put virtual buildings on your land. They even offer virtual mining where you can earn token rewards, 2 rewards at the same time, Gymnet plus Filecoin that provides you with passive income and so on. Tôi có một cái thông tin rất là hấp dẫn về cái thế giới thực tế ảo, về Metaverse, về những cái chương trình tài chính phi tập trung, về nó cái dự án này nó cũng giống như là Decentraland, giống như là Sandbox. Các anh chị chúng ta có thể mua được đất ảo này, chúng ta có thể xây dựng những tòa nhà ảo, chúng ta có thể mua được những cái máy đào, và máy đào đó nó có thể cho chúng ta đào ra được đồng chim nét, đồng Filecoin để mà chúng ta có thể tạo nên những cái nguồn thu nhập thụ động, vân vân và may. Okay, now even though with full conviction I provided you with all the information, imagine you're someone new. How would you feel if I approached you like that? Wouldn't it be a little bit too much to start out with? Nếu các anh chị là một người chưa biết gì thì khi mà các anh chị nghe một đống những cái thông tin đó nó dội vào mặt thì các anh chị sẽ cảm thấy như thế nào? So why not do it a lot easier by providing zero information? Vậy thì tại sao mà chúng ta không chọn cái cách đơn giản hơn, đó chính là đừng có chia sẻ những cái thông tin gì hết. Strongly, look, there's an awesome live webinar happening next week. It's, for invited people only. If I invited you in, would you join? I can promise you this much, you will love it. Chỉ cần đơn giản là chia sẻ thông tin. Hay tuần sau tôi có tham gia một cái buổi hội thảo trực tuyến và nó rất là hấp dẫn, và tôi tin chắc là sau khi tham gia anh chị cũng sẽ rất là thích nó. Chỉ chia sẻ như vậy thôi. Okay? We don't provide any information. We only let our excitement do the job. If you're excited, like I just, gave you the example right here, and you invite someone like that, only by seeing your excitement, they will become curious. They will want to know what it is that got you so excited. And there was no information needed to be shared up front. Không cần có một thông tin nào cả, chỉ cần cho người ta thấy được cái sự hứng khởi của mình, thì bản thân cái chuyện mà các anh chị rất hứng khởi nó đã gây được cái sự tò mò cho bạn bè, người thân của mình rồi. Now, I'll give you one tip, because most likely people are still going to ask, yeah, but what is it all about? Và tôi sẽ cho các anh chị một cái câu để giới thiệu thêm thông tin và một chút xíu thôi. So you may screenshot, repeat, practice, and learn this sentence by heart. Và tôi hy vọng các anh chị có thể chụp cái màn hình lại, học thuộc lòng nó và có thể luyện tập nó mỗi ngày. Well, it's about connecting the real world with the virtual world, which means that ordinary people just like you and me can make a lot of money from it. How interesting does that sound to you? Đây là câu nói:
khi mà có ai đó hỏi bạn về cái thông tin về cái webinar này là gì, đó là một cái sự kết nối giữa cái thế giới thực và thế giới ảo. Ở đó thì những người bình thường như chúng ta có thể kiếm được rất nhiều tiền từ nó. Các anh chị nghe điều đó có thấy thú vị không? And really, this is the maximum upfront information that you are going to reveal to new people. No more than that. Just to make them curious enough to want to know what it is about that can make them a lot of money. Và đó là những thông tin maximum, những cái thông tin tối đa mà các anh chị nên chia sẻ thôi. Okay. And usually this is how it works best. And after they have joined the webinars, and most likely there are still going to be questions, that's when you will sit down and talk through everything in detail. Và hãy để cho chúng tôi làm việc mà chúng tôi giỏi nhất, đó là chúng tôi chia sẻ đầy đủ những thông tin trên những cái chương trình website trực tuyến như thế này. Và sau khi mà tham gia những cái buổi hội thảo trực tuyến thì tôi chắc chắn rằng những người mà các anh chị giới thiệu sẽ cảm thấy thú vị và cảm thấy tò mò hơn và đặt câu hỏi cho các anh chị nhiều hơn, và lúc đó là cái thời điểm mà chúng ta cần chia sẻ thêm thông tin. All right, guys. Hopefully we were able to deliver some valuable content for you tonight. Sorry, I see that I still left right here the Korean. Yeah, let me just delete that and reshare. Now, for those of you who are here completely new, I highly recommend that you check out our link tree right here, which will take you to all our social media channels combined in one place. You can follow us on Facebook, Instagram. There's our YouTube channel there with lots of previous webinar recordings, and of course our Telegram group that I highly recommend that you join us there to always stay up to date. Và đối với các anh chị nào mà mình là những người hoàn toàn mới với Street, thì tôi hy vọng các anh chị có thể nhấn vào cái đường link là Linktree của Gymnet, và từ đó sẽ dẫn cho các anh chị ra tất cả những cái nền tảng mạng xã hội của Gymnet, của Street, như là Facebook, Instagram, YouTube vân vân, và các anh chị sẽ tìm được rất là nhiều thông tin của chúng tôi trên mạng xã hội.